Xin trân trọng giới thiệu mình là tổng tài đẹp trai nhất thế giới. Ôi trời. Xin trân trọng giới thiệu mình là tổng tài đẹp trai nhất thế giới. Một cái lồn gì đấy. Xin trân trọng giới thiệu mình là tổng tài đẹp trai nhất thế giới. Tổng tài cái đeo không? Nãy giờ 2 lần rồi. Điện thoại cũng có đâu. Alo, cho kéo một trận được không? Ê, Ê, không có nghe. Xin trân trọng giới thiệu mình là tổng tài đẹp trai nhất thế giới. Ê, giống là đồ vậy. Ủa rồi người quen quá à. Long đi khùng à. Hello, À, bạn ơi, hả? bạn có phải là người yêu mình không? Không. Hello. Ôi. Ê, cô Minh. Alo, cô Minh nha. Alo. Ồ đủ.